Bảo cả bố mẹ. Bạn tôm rất tự giác ngồi ăn một mình. Một đùi gà, hai cái nem và chị Mì cũng thế, một đùi gà to và hai cái nem, một cái nem và một bát ngô đó. Đấy, các bạn chọn chỗ đi. Rồi xin mời các bạn ngồi vào. Nào, tạo dáng kiểu là hai ông bà thế nào. Hai ông bà. Ừ, hai bà như này. Bây giờ tạo dáng giống như hai con cá mập. Ok. Rồi tạo dáng giống như hai con gà mái. Gà mái. Con gà đây. Rồi tạo dáng giống như hai con thỏ.